Có lẽ tất cả chúng ta đều từng trải qua cảm giác này. Bạn mua một món hàng lỗi, bị trừ tiền một dịch vụ đã hủy, hoặc nhận nhầm một hóa đơn. Số tiền không quá lớn, nhưng đủ để bạn thấy mình cần phải lấy lại. Bạn bốc máy gọi lên tổng đài. Một giọng nói tự động, vô cùng ngọt ngào và lịch sự, vang lên. Giọng nói ấy cảm ơn bạn vì đã gọi, trấn an rằng cuộc gọi của bạn rất quan trọng và xin bạn vui lòng đợi trong giây lát. 10 phút trôi qua, 20 phút trôi qua. Khi cuối cùng cũng có một nhân viên nhấc máy, bạn trình bày sự việc. Họ lắng nghe ân cần, sau đó nói rằng họ cần chuyển bạn sang một bộ phận khác có thẩm quyền hơn. Bộ phận thứ hai yêu cầu bạn kể lại câu chuyện từ đầu, rồi họ gửi cho bạn đường link yêu cầu điền một mẫu đơn xác minh. Bạn điền xong, hệ thống báo lỗi kỹ thuật và yêu cầu tải lại trang. Hệ thống cấp một mã ticket khiếu nại. Vài ngày sau, bạn nhận email thông báo rằng hồ sơ đang được xem xét, nhưng họ cần bạn bổ sung thêm bức ảnh hóa đơn theo một định dạng cụ thể hơn. Đến ngày thứ 5, sau 3 cuộc gọi, 2 mẫu đơn và 5 lần lặp lại cùng một câu chuyện, bạn nhìn lại số tiền vài trăm ngàn đang đòi hỏi. Và một ý nghĩ lóe lên, thôi, mệt quá, bỏ cho rồi. Đó là khoảnh khắc hệ thống mỉm cười, bởi vì họ vừa thắng. Và điều đáng sợ nhất là họ chưa từng phải dùng bất kỳ một từ không nào. Chào mừng bạn đến với thời đại thao túng, nơi một dạng quyền lực hiện đại, không cần dùng đến tiếng quát tháo, không tráo trở hợp đồng, cũng chẳng cần cấm đoán lộ liễu. Nó khoác lên mặt nạ của sự tận tâm và lịch sự tuyệt đối. Nó chỉ cần làm một việc, khiến việc theo đuổi quyền lợi của bạn trở nên mệt mỏi hơn giá trị của món hàng hay quyền khiếu nại mà bạn đang cố giữ. Khi chi phí cảm xúc, thời gian và sự tập trung bị đẩy lên đủ cao, rất nhiều người sẽ tự nguyện đầu hàng. Tệ hơn nữa, chúng ta còn tưởng rằng mình chỉ xui xẻo gặp một hệ thống xử lý hơi chậm. Nhưng đó không phải là sự chậm chạp. Trong lớp thiết kế dịch vụ hiện đại, nó là attrition by process, sự bào mòn thông qua thủ tục. Sự kiệt sức của bạn hoàn toàn nằm trong thiết kế. Hãy khoan kết tội nhân viên tổng đài. Ở tầng dưới cùng, những tư vấn viên nhấc máy cũng mệt mỏi không kém gì bạn. Họ không hề được trao quyền để giải quyết vấn đề, mà chỉ được giao nhiệm vụ làm dịu sự tức giận và hướng dẫn bạn đi tiếp vào mê cung thủ tục khác. Sự bất tài đôi khi chỉ là bề nổi. Cái sâu xa hơn là sự phân mảnh có chủ đích. Hệ thống chia thành quá nhiều cửa, quá nhiều bộ phận xác minh, đến mức không cá nhân nào phải đối mặt với sự từ chối. Lời từ chối bị hòa tan vào các dãy số chờ, những mẫu đơn online và những lời xin lỗi thu âm sẵn. Ranh giới giữa một hệ thống lỗi thật sự và một hệ thống làm nền rất rõ. Hệ thống lỗi sẽ khiến bạn không thể làm gì. Nhưng một hệ thống thiết kế để làm bạn nản lòng, hay procedural exhaustion, lại hoạt động tuyệt hảo ở chiều thu tiền. Khi click mua, tiền trừ chưa tới 1 giây, trải nghiệm liền mạch không kịp chớp mắt. Nhưng khi khiếu nại hay hủy dịch vụ, hệ thống đột nhiên cần thời gian bảo vệ an toàn cho bạn, hoặc cần xác thực tính minh bạch. Rõ ràng, khi muốn lấy tiền của bạn, lực ma sát bằng không. Khi phải nhả tiền ra, nó đột nhiên tạo nên một địa hình rào cản. Họ đang làm gì vậy? Họ lợi dụng một sự thật cơ bản về tâm lý. Năng lượng thần kinh của con người là tài nguyên hữu hạn. Mỗi ngày, bạn phải lo công việc, gia đình và vô vàn áp lực khác. Cái hệ thống đưa lên bàn cân không phải là đúng sai của khiếu nại. Thứ họ đang định giá chính là sức bền thần kinh của bạn quy đổi ra bao nhiêu tiền. Nếu số tiền đó nhỏ hơn mức năng lượng bạn phải bỏ ra để tiếp tục gọi điện phàn nàn, bạn sẽ bỏ. Bạn càng bận rộn và mệt mỏi, bạn càng dễ bị hệ thống lấy đi một ít thông qua sự kiệt sức. Đó là support theater, vở kịch, hỗ trợ khách hàng. Hệ thống vẫn cho kênh liên lạc, tạo cảm giác họ đang lắng nghe. Sự tồn tại của tổng đài tạo vỏ bọc hoàn hảo rằng họ minh bạch, nhưng công năng thực sự như một van xả áp. Nó để bạn xả giận vài phút, rồi gài bạn vào một hàng chờ đủ dài để triệt tiêu nốt ý chí bồi thường của bạn. Chúng ta sống trong thời đại quyền lực không cần quát tháo. Nó muốn sự phục tùng êm ái. Khi một hệ thống bắt bạn qua nhiều cửa, lặp nhiều lần và đợi đủ lâu, nó không đang xử lý yêu cầu. Nó định giá xem thần kinh của bạn đáng bao nhiêu. Và nhiều người thua, không phải vì sai, mà vì đã quá mệt. Nếu hợp gu bóc cơ chế kiểu này thì ở lại với The Manipulation Age, thời đại thao túng nha. Free mà, với lại mình còn ra đều.